nữa đàn cung. Ngày mùng 10 tháng 3 là ngày hội đền hùng. Sáng xuân nay thăng long cổ lo thành, đền viết ngọc trong gieo sắc mây trời viên thanh. Đền tả lên đền hạ cao cao dân lịch sử xây thành, đợi mẹ Âu Cơ sanh giống thiên rồng. Khỏi bá tùng đàn hùng sanh thâm lời nước tròn, tiếng chó ngựa bay lên thề đuôi giặc ân. Đất tổ hùng dương sanh con hào kiệt, thở trăng khai quyền thế rực. Uống nước gần nguồn đi mở đất phương Nam, từ lời khai nguyên vị nữ sinh dương cả vua hùng chinh tịch. Nở nước thù nhà đánh quân Tô Đình, đơn giáo uy nghiêm nổi trống đồng ra trận. Lời đó Nam Quốc Sơn Hà Nam Đế cứ đấng nhập chỉ quyền, hiến thư tuyệt nhiên định phần, quyết đánh tan kẻ thù nào xâm phạm. Đền diễn ngọc mà nước lòng lạnh sôi sánh mắt cha ông, bực nước dội đá mài gương. Ngày lắm lịch sơ đền dân hiến đông sương, nên tình yêu của nàng Mỹ Châu trong sáng bao nhiêu thì bấy nhiêu lầm lại. Nước mắt ngàn năm địa dấu ngọc nhìn lông ngông dẫn đường rước qua chào thân. Thương sao là thương, tường thành còn in dấu máu đỏ lòng sương. Gió lùi suối ngàn tất chạy gây nguyên, đau hồi thạch than mấy độ dấu gương. Diễn ngọc khơi nguyên đã nổi sóng, bạch đằng đâm tiếng thấm lược mở còi. Hướng Nam giặc càng hướng Bắc, nhìn ngọc hương ngàn đời ta thề với nước tròn. Dân kiều dương định lê lý trần, yên tình biến cương lao hồi thật nắng mấy độ dấu lương. Kinh bất thân long thần lấy dược qua tam gian, đang ca bước theo đường như xưa. Đàn cháu con nét mình đông viên ngọc, đàn cháu con giống nồi ấu làng. Thuộc kiếp quy nghiêm nghe tiếng trong viên hồng, dù dốc ngược trong ngầm, dù bão lâm gian khô nếp mặt nằm gây giữ gìn. Hương thấu những đền hồng dân, giang sơn Nam Quốc bao hào kiệt anh hùng. Bác Hồ kính yêu cây trúc máu cô đã tươi cười căng dặn, các vua hùng có công dựng nước. Bác cháu ra ngoài gìn giữ nước non, mười tháng ba cao cao ơi.
ơi hương ấy mây hồng giọt nước ra cây giới cội nguồn. Lễ hội đền hùng qua lá nước non thuần, bốn ngàn năm ta là Việt Nam, quốc gia hương vong đất xanh hào kiệt, biển rộng sông dài mùa xuân tươi đẹp. Thất nén hương lòng ngày hội đón xong, dân tộc anh hùng kiên cường tu đàn, xây dựng quê hương và tạo nghiệp nước non này. Cõi nguồn Việt Nam ngay mùa hương qua nơi, mà ta là mỗi hát mầm đang mơ